chặt nó đó. 1, 2, 3. Cái đó là phải đuôi em lên. Đúng rồi, cười tươi lên. Đúng rồi. Mà bạn phải. Rồi, bây giờ là làm sao mà mẫu bước qua như vậy là được không? Xoay nghiêng tới bé Nghi, xoay cái người nghiêng vào 45 độ, đúng rồi. Rồi, viết tập trung viết đi em. Viết cái sự đó. Cười nè. Đó, rồi ok.